you then, okay? So during this week, we're going to have influencers such as Wacky Jacket 101, who's going to be here today, Moon Dice, personal favourites, and a whole host of other streamers playing here. And you guys, if you're here in your queue, you might get to play against them. And if you win, you get a PGI hoodie. And when I say win, you'd have to get the best score of the day. But one of my favourite things about our setup here is we've got the sporty skins, okay? We're all familiar with the sporty skins. We've been seeing everyone trying to get codes for these online. It's been a bloodbath on Twitter. But did you know that you can use the sporty skin crop top on the boys as well as the ladies? I think I've actually walked past my favourite gentleman. I think he's at the other end. So if you want to see what he looks like and you've got the sporty skin, why don't you equip it at home? Or you can come and visit us here at the War Mode and try your luck. These are 7-minute matches, so it's perfect to come and check out if we're between matches out there. Now, I'm actually going to be making some people very happy today because between the rounds, I'm going to be doing a prize draw. Everyone who comes to the Mercedes-Benz Arena today will get a program with a code on it, and I will be reading out the numbers on those programs to make 20 people per round very, very happy indeed. They will be getting swag. Now, the reason it's a bit quiet behind me is because we're soon going to our opening ceremony, and it is a thing around. You've never seen anything like this before in esports, and that's why everyone's run to take their seats. Going to our opening ceremony, and it is a thing of beauty. You've never seen anything like this before in esports, and that's why everyone's run to take their seats. Apart from this gentleman over here. Come over here, sir. Hello. Are you Navi, Avangar? Navi, and why do you love Navi today? I'm very stupid. I don't understand English. Are you Navi, Avangar? I'm so sorry Navi, to break why this do you love Navi? But this is not Counter-Strike today, this is PUBG. This is hashtag. hashtag, this is Berlin Royale. So you're a fan of the organisation itself? It's very nice. It's really very nice. Well, I'm going to let you go in. Navi are definitely one of the hot favourites to win. The microphone's not on you, but I'm glad you like turtles. Go inside, watch the boys play. I think Navi are going to do really well. You're going to have a treat. Thank you very much. Enjoy the show. I will be trying to talk to our audience members during the week because we don't have an opening ceremony again, so there'll probably be more people around. In fact, I'm trying to grab some people right now. Sir in the white, come over here. Come and talk to me. Hello, where are you from? From Berlin, from here. Oh, so are you an EU boy? You're supporting, say, Team Liquid, WTSG, Pittsburgh Knights? Honestly, I don't know a lot about the teams here. I'm only here because of a friend. He said, yeah, you need to come with me. Yeah, that's why I'm here. Do you play PUBG? Actually, no. Hello, I saw a lot of videos, so I know what's about and everything. đang xem PUBG đấu giải. Well, you're in for a treat, my friend. And if you Anh do Độ want to try BC PUBG, đang ở nước you've Đức come to the đấu right giải. place. This is the War Mode zone, so you could actually have a go at a deathmatch. You could play later on. Okay, so maybe we'll have a game. We'll duo up. Yeah, maybe we'll have a game. Yeah. Okay, my name's Frankie. I'll see you later. It's a date. Now, ladies and gents at home, do make sure you try out War Mode for yourself and let us know how you're reacting to today's events using the hashtag This is Berlin Royale. See what they did there. And of course, hashtag PGI 2018. I can hear in my ear that I think we are nearly ready to go to the countdown for the opening ceremony. So I will see everyone at the Berlin Arena later on in the show and you guys at home tomorrow. Mười 14 phút nữa bắt đầu rồi. Bò gắt vậy ba. Refund đâu. Refund của Việt Nam kìa, thấy chưa? Việt Nam đấy, Việt Nam đấy. Thấy Việt Nam chưa? Đội của anh Độ BC ấy. Cùng theo dõi anh Độ BC thi đấu à.
มครับเข้าหัวไปแล้วไปต่อครับเตรียมตีปุ๊บเฮ้ยมาดูตำแหน่งคลานมาลุกยังไงลุกจริงแล้วก็แมนด็อกครับผมทีมด็อกครับได้แชมป์ไปในเกมแรกนี้เก็บไปครับยังยิงต่อครับด้านนี้ยังไง2 3อีก1ไปโคเซีย I love you แล้วระหว่างเขาจะได้ลงเกมนี้ครับน็อตเก็บทำได้ฮอนเองก็โดนด้วยครับเมื่อกี้ครับโอ้ยนัดเดียวSKS ครับผมแล้วเก็บไปเลยครับใน1นัดครับตัวครับเห็นแล้วยิงสบายเน้นเรียบร้อย2 2ครับผมเนี่ยครับด่าไปครับผมโอ้โหอ้อมครับผมสวยครับธนวัฒน์มาช่วยยิงครับจากนั้นธนวัฒน์เก็บได้ไหมครับแล้วนี่แล้วเก็บได้ครับวินเจอครับตอนนี้ยิงสู้ได้ไป1ครับผมยิงเก็บไปเลยสวินครับทำไงต่อครับด้านบนมีโคลอมบิโนไม่ง่ายเหมือนกันครับพี่โน lại là refund Thay ra thì đang xem highlight PVG 靠近 FTD 的解决性够吗？正面跑过来被击倒了一个，中国有可能再被击倒一个。好，这边小心又先手打到天选，位置可能听到声音了，摸到侧身手了，这个 Trainer 左手边不远处被孤城看到，直接是打倒了小组。哇，站起来补子弹，但这时候又打倒了19，反而是有机会。位置非常逼近了，这边的话一波点射，电看看闪电一个炸飞吗？这是没有注意到这是什么？啊，烟雾弹，这是这一下，哎呦 ，BT 赶了过来，非常漂亮。除非等一下圈缩在了下面的防区。thôi sao 后面这边并没有盲目的移动。 Trainer 在原地，水娃这边还是被气波川打的，这样的话就更加锁定了队友的位置。最后所有人都看厕所，看到远端的人了。哎，这里，但是这边的话开枪了，发现好的，恭喜各位！一波全自动打头，把烤人压了回去，搜索被瞬间放倒，击倒。回家有车被打炸。虽然小兵在圈内，但是没有能够抵挡顾屯的最后一枪。恭喜 4AM！ 11 phút nữa có 4 đội à? Không 1 giờ 1 trận, trận 1 23 giờ, trận 2 00 giờ, trận 3 2 giờ, trận 4 2 giờ. Ủa thế nào thì sao mình xem được, xem đúng trận 1 thôi. Trời ạ. Bye bye nha, em ổng ngủ đi. Hello bé Yến. Xem xong là khỏi đi làm. Bên Đức nó đang trời sáng ấy. Bên Đức trời đang sáng, bên mình thì trời tối mẹ ạ. Em ngủ ngon. Có nhạc Việt luôn ba. Bentley 3 phút nữa.
Việt Nam có lên. Hello bé rồng. Thư đâu? Ngủ chưa? Giải PUBG có Việt Nam tham dự ấy. Việt Nam Anh Độ ấy, Anh Độ Missy ấy, Missy Gaming ấy. Giải nha, giải đấy. Còn 1 phút nữa thôi, chúng ta sẽ tới với trận đấu đầu tiên và anh em cùng cổ vũ cho đội Việt Nam nhé. Mình tên Đức mà lại thi đấu tại Đức luôn cơ. Anh Độ là người dân tộc đấy. Anh Độ là người dân tộc mà. Được. Mong là bọn tàu khựa nó sẽ bị loại sớm. 29 giây nữa. Anh thân kia. Hello Giang Gang Minh TV, bạn có thể đăng ký cho mình nhé. Thực ra là với kỹ năng của anh thì anh không cần Anh Độ à? nhiều. Anh Độ. Tin thì anh có thể giết được ninja, giết được shroud, giết được doctor, disconnect là chuyện rất là bình thường. Sao anh còn chưa ngủ? Anh ủng hộ anh Độ. Anh Độ đang đi thi đấu, anh phải ủng hộ anh Độ. Mặt thằng này nhìn gian thật đấy, nhìn dê dê. Sao này anh có đi áo không? Đi đâu? Áo hò. Áo hò là gì không? Không biết à? Hả? Đá hò á? Nhiều có rủ ấy nhưng mà anh từ chối mấy lần rồi, nhưng mà phải nó Mà cái cho xem không có rủ áo hò ấy. có mà. Mày hôm qua tối biết thôi, mày nói gì tao là quên mẽ rồi. Giới thiệu thôi, cái tôi biết chứ đâu phải tôi đi. Biết là phải đi hai cách khác nhau, nhưng nghe một cú đèn đỏ thôi. Kéo về ở đâu? Đâu các bạn, hiện tại thì mình làm thủ tục xong rồi. Mình lưu ý là xong nhé. Nhưng mà team mình thì chưa xong thì phải đợi lâu mới lên đây. Hôm nay sân bay khá là đông, rất may có bạn Duy làm ở sân bay, bạn sẽ giúp mình. Cảm ơn Duy nha. Ngực to này. Simit ngực to này. Hello, xin chào tất cả anh em. Mình là Hugo từ Hai Creative VN. Thì hiện tại thì mình đã check in xong, làm thủ tục xong và đang ngồi chờ tại sân bay quốc tế Nội Bài. Và hiện tại thì tất cả anh em đã vừa xem qua vài hình ảnh thì đấy, tất cả mọi người đã rất là sung sức. Nhất là xem seat này, anh có những bộ trang phục quần áo ở đỉnh cao mà ai cũng có được. Thì bây giờ tất cả mọi người đang chờ chắc là khoảng tầm 30-40 phút nữa thôi, mình sẽ lên máy bay.
Ở Singapore không đi à? Vâng, các anh ở đây là lên đường và giờ các anh đấy đang ngồi ở trên ghế thi đấu ấy. Hello bé gấu. Sao mất tiếng rồi? Sao mất tiếng rồi? Đi Đức, đi Đức, đi Đức, đi Đức. Đi Đức thi đấu. Mất tiếng rồi ba. À liên quân à? Không. PUBG cơ. Anh không nghe luôn. À mình không nghe luôn. Hình như là do bên đấy thì phải, không phải do của mình. Anh Độ nhìn đẹp trai thế. Đây này. Đang ngồi trên bàn. À ngồi trên máy bay à? Sẽ sớm thôi, chắc sẽ sớm qua lại với tiếng nói. Việt Nam. Việt Nam mà vô địch Đức lần này thì chắc vui ấy. Vô địch PUBG thì chắc vui ấy. Ở trên máy bay không được sử dụng điện thoại mà. Không anh có đi đâu điền. Anh được đi thì là có phúc lắm rồi đấy. Mai này anh sẽ được đi. Chứ bây giờ chưa được đi. 1-2 năm nữa. Sao không nghe gì vậy ba? Đây nếu đang muốn sắm một cái mũ giống tôi hả? Nhưng mà không, còn lâu mới cho mượn. Nghe chưa, nghe chưa, nghe chưa? Cần thì tự mua đi. Hiện tại thì mình đang có mặt tại sân bay Amsterdam, ở đây thời tiết đang rất là đẹp. Bây giờ đang là khoảng tầm 8 kém 20. Nếu mình chất cộng mình rồi. Và bây giờ sao? Mình đang chờ để ô tô đến đón thì bọn mình sẽ đi tiếp tục di chuyển 6 tiếng từ Amsterdam sang Berlin. Ui, đây nếu đang chọn cho mình 6 tiếng á? Ui xa vậy. Trông anh em hợp đô trong một thằng áo đỏ. Bay về mặc áo 16 vàng. phút nữa hả? Nhà báo vàng anh ơi. Bao tiền đấy? Đây một cái mũ này khoảng tầm 15 ơ. 15 ơ tức là rơi khoảng tầm 400. 400 mình nghĩ thế giá khá là ok ở sân bay. Cái có thể mua 400 liền. What the hell? Cái mũ 400.000. Quyết định chưa? Quyết định rồi. Ok. Đây mua yeah, đây. Yeah, I want to buy. Cash or by card? Trên mặt đó cái mặt. Yeah, cash. Yeah, cash. Want to use it right now? Sorry? Want to use it? Yeah, I want to use it right now. Yeah. Okay. Yeah, thank you, please. Yeah. Của em đó. Nói tiếng Anh giỏi. Yeah, thank you. Đây. Yeah, okay. Yeah. Đấy. Đây, chị bán hàng trước khi trả là em còn phải nhấn mạnh là tiền thật đấy, không phải tiền giả đâu. Bởi vì nhìn mình rơi lên máy ảnh, nhưng thực ra rơi lên máy ảnh là để cho anh em xem là chị trả lại bao nhiêu thôi.
Sau tổng cộng 18 tiếng bay, Không biết được. mình vẫn còn 7 tiếng phượt từ Amsterdam sang Berlin mình trở về trước. Về cơ bản thì đường đi cực kỳ nhàm chán. Đến Tino mình kêu lên là chẳng khác mẹ thì lại lộ Thăng Long nhà em. Điều thú vị duy nhất có lẽ là thực hiện được lời hứa quẩy sớm bắt xúc xích Đức. Piu piu kìa, piu piu rồi. Phải 3 round rồi đấy. 3 round gì đấy. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip và đừng quên subscribe kênh nhé. Vì chỉ còn chưa đầy 24 tiếng nữa là chính thức khai mạc giải đấu PGI 018. Sẽ còn rất nhiều vlog và đặc biệt là bình luận tiếng Việt chính thức tại kênh 23 PUBG VN. Còn giờ thì mình phải đi dự họp báo đây, sẽ quay cực nhiều clip về cho anh em. Hứa. Là làm sao ba? Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc. FU là đâu nhỉ? EU là châu Âu. Nước Mỹ. Việt Nam. À, Đông Nam Á. CLF là đâu ba? Nga. Rồi. Thì Việt Dũng và Phùng Tùng xin gửi lời chào trân trọng nhất đến toàn thể các bạn đang theo dõi rèfund Gaming đi thi đấu trong buổi tối ngày hôm nay. Vâng, vậy là rất lâu rồi chúng ta phải chờ tới ngày hôm nay. Đến khi mà rèfund thời điểm hiện tại đã ở Berlin và có lẽ đã lắp xong gear để chuẩn bị thi đấu rồi. Và trong ngày thi đấu hôm nay chúng ta thi đấu ở thể loại TPP. Vâng, đã là một tháng kể từ cái ngày mà thành trung cắt cổ, cũng như là cái ngày mà rèfund Gaming họ chiến thắng ở cái round cuối hết rất là bất ngờ để mà ngày hôm nay chúng ta chính là một trong hai đại diện xuất hiện tại giải đấu PUBG đầu tiên cũng như là lớn nhất trong tính tới cái thời điểm này. Thực sự thì có cái quy mô của cái giải đấu này thì tôi nghĩ rằng chúng ta không cần phải bàn tới nữa rồi, nó gần như là một cái giải chung kết thế giới với cả bộ môn PUBG. Và vâng, chúng ta cũng đã được ôm nhìn bình thấy luận viên TT ở đây thì có mặc một cái điều áo hòa. rèfund Gaming để cổ vũ. Đấy, thế mà ở đây thì tôi chỉ có một cái áo trắng các bạn ạ. Thì cái câu chuyện ở đây là cái áo của tụi TT là cái size áo dành cho tộc tí hon. Tộc tí hon rồi. Ví dụ như kiểu là tôi ở đây thì cũng rất là muốn mặc áo rèfund để cùng cổ vũ cho rèfund Gaming ngày hôm nay, nhưng mà kiểu mình lại hơi bị cự nhân ấy, thế nên là lại không mặc vừa. Dù là thời điểm bây giờ bọn mình đã để điều hòa 16 độ nhưng không khí ở trong phòng bây giờ các bạn thấy là cả mình lẫn Mimosa rất nhiều mồ hôi trên mặt rồi. Giọng ông đẹp trai đó, giống Piu Piu á. Sau tận 1 tháng và Không. rất nhiều những cái vlog của bên 23 làm khi mà chúng ta theo chân đến phía của team rèfund sẵn Đức thi đấu. Thì, Mimosa. trong ngày hôm nay sẽ là ở Mimosa là cái ông vuốt tóc, còn Tùng Titi là cái ông không vuốt tóc. rèfund sẽ có cơ hội. Vâng, và để nhắc lại một chút, nếu như các bạn không nắm được cái lịch thi đấu của chúng ta thì ngày hôm nay chúng ta sẽ thi đấu 4 round đầu với thể thức TPP. Và vào ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục thi đấu với 4 round đầu với thể thức FPP. Có một cái lưu ý ở đây đó là ở hai thể thức của chúng ta thì nó được tính như là mình gọi là hai giải khác nhau. Hai giải hoàn toàn khác nhau. Rồi, chúng ta sẽ có hai phần thưởng hoàn toàn khác nhau dựa trên hai cái thể thức này. Phần thưởng thì nó giống nhau, số lượng tiền thưởng của kể cả hai. Nhưng mà ý ở đây là nó là sầu riêng. Thì đó, hy vọng là chúng ta nếu như ngày hôm nay sẽ thi đấu tốt, giành những cái lợi thế gọi là vô địch luôn ở bộ môn TPP thì chắc chắn là ngày mai sẽ có đủ tự tin để bắn FPP tiếp. Và cái ngày thi đấu thứ ba ở đây sẽ là một cái ngày mà chúng ta rất là chờ đón, đó là cái ngày thi đấu show match. Đúng, với cái sự tham gia của rất là nhiều những cái streamer nổi tiếng ở trên thế giới như là Stroud này hay là Ninja này, Dr. và có cả Anh Độ cùng với đó là Nemesis, Semesis. nhầm, người ta bị nhầm một chữ tí. Và cùng với đó là những có nghĩa là những streamer Thằng kia nhìn cái mặt nó như kiểu là mặt thội, Boy, cái mặt cùng với thội. đó là Zinni.
Cằm thì dài, anh em mình cũng là kiểu cutter, mình cũng phải được môi thì dày. giờ này lại ngồi cắt thì phát thì Nhưng mà Thằng bạn cái thợ nào này. mách đấy là nó cũng chỉ dành cho những người mà trình độ mà streamer nó cũng chung chung thôi. còn những cái kiểu Mình là quá hiểu game rồi, anh hiểu không? Trình độ mình cao quá rồi thì mình nên để cho những bạn khác có cơ hội thể hiện. Còn mình ở đây thì mình cũng chỉ nên cắt và đem những kiến thức cho đến những bạn người xem thôi. Như vậy nó sẽ hay hơn, đúng không? Vâng, và thực sự thì có một chút những cái chia sẻ ở đây, đó là khi mà chúng ta Livestream, xem livestream. như thế này rồi, tính vui như ngày hôm nay thì tôi với cả Tùng TT thì cũng đã nói chuyện qua về các đội, cũng như là chúng ta có thể tạm gọi đây là các khu vực, và nếu như mà refund sẽ phải chạm trán thì ở đây đó là ngày thi đấu TPP thì chúng ta chắc là phải đề phòng về những cái đối thủ Trung Quốc. Tùng TT ở đây thì cũng đã đưa ra một số những cái nhận định, đó là Tùng TT nắm rất là rõ về cái chiến thuật cũng như là cái lối chơi đến từ từng cái khu vực khác nhau. Kiểu như là châu Âu ở đây thì sẽ vẫn là chơi theo cái hướng là bắn nhau nhiều, đúng không? Trung Quốc ở đây là trốn đến khi nào không có ai thì thôi, đúng không? Em nghĩ là nếu mà chúng ta phải dè chừng thì ở trong ngày thi đấu hôm nay và ngày mai là thể loại TPP thì chúng ta không cần quan tâm những team châu Âu lắm. Khi mà đến team châu Á là một trong những team mà họ khai thác vào cái lối chơi ở góc nhìn thứ ba rất nhiều, như ở 4AM hay là hai đội tuyển Genji và Hàn Quốc. Hàn Quốc là hai team vượt qua vòng loại đều là của Genji. Đúng rồi, đều là một cái icon ở trên một cái khu vực khi mà anh nhìn ở trong rất về. Còn về Nhật thì mình không đánh giá cao về khu vực Nhật cho lắm. Trong khi đó thì Trung Quốc có lẽ là cạnh tranh trực tiếp của chúng ta là Trung Quốc và Hàn Quốc, còn châu Âu thì cái lối chơi TPP ở châu Âu mình chưa được xem nhiều, bởi vì do những cái giải Bình luận nói nhiều vậy. ở châu Âu như Star Series hay là ESL hay là giải đấu GLL của châu Âu đa phần họ đều sử dụng thể loại góc nhìn nhất hết và không có giải đấu nào sử dụng thể loại góc nhìn thứ ba. Vâng, và cái việc ngày hôm nay cái trận đấu đầu tiên thi đấu nó cũng sẽ là những cái bài học cho chúng ta học hỏi thêm về cái lối chơi của các đội. Không biết là ngày hôm nay thì refund họ sẽ đến với cả giải đấu này, họ đã chuẩn bị cho mình những cái chiến thuật như thế nào. Và em nghĩ thì hôm nay cũng có thể là sẽ một cái mà phía refund họ thời điểm hiện tại chưa ai biết về ai cả, thì đây sẽ là một cái cơ hội cho refund họ tạo được bất ngờ trong ngày thi đấu đầu tiên. Vâng, hy vọng là có thể gọi là quẩy sớm thì ăn một số thứ thôi, nhưng mà ăn xúc xích Đức rồi, xúc xích Đức xong rồi chúng ta để tiếp thôi. Chúng ta đã xem ở trên vlog là ở đây ngay lập tức khi mà sang Đức thì các thành viên của refund họ phải ăn xúc xích Đức ngay. Đúng rồi. Sao lại ăn xúc xích của tôi? Trời, tôi có một cái xúc xích ăn của tôi dùng gì? Mùa yêu Bích Phương, Kuma Thông các thứ thì lần này chúng ta đến với cả trời Âu rồi. Cái tính khắc nghiệt ở trong cái giải đấu Nói hoài không chán. cao hơn rất là nhiều. Đúng vậy, và tuần này chúng ta Tôi có mỗi một cái xúc xích mà mấy ông cũng đòi ăn xúc xích của tôi rồi. Anh chip sang đây là bị counter mà. Sang đây là bị counter rồi. Đúng. Sẽ rất là khó khi mà những cái yếu tố ngoài lề của chúng ta như kiểu là yếu tố phép thuật hay là yếu tố nhà giàu nó không còn ảnh hưởng nữa, thì tôi nghĩ là cái ngày thi đấu hôm nay nó sẽ rất là căng thẳng, rất căng thẳng. bên đấy là không còn giàu, bên đấy người ta gọi là rất nhiều giàu luôn. Đúng rồi. Thế thì nếu như mà ngày hôm nay cho em predict dựa trên các đội tuyển mà em thích thì em sẽ dự đoán như nào về kết quả? Em nghĩ là kết quả trong round đầu tiên khả năng cao vì Văn vẫn với cái lối chơi cũ thì Văn sẽ trong top 10. Còn rõ ràng ở trong PUBG chúng ta không thể đoán được team nào. Vừa nãy rõ ràng em nói khác mà. Vừa nãy thì tôi hỏi Tùng TT là như này các bạn. Là bây giờ anh phải nói thật là ở trong PUBG kiểu như là trong khu vực Đông Nam Á thì có thể anh sẽ biết một tí, nhưng mà sang đến cái tầm vĩ mô thế giới này thực sự anh không biết nhiều, thì Tùng TT cũng quay sang nhìn tôi nói rất là tự tin. Thế là anh không cần phải lo, bởi vì những cái đội này thì em biết hết rồi. Thì tôi cũng có đặt ra một cái câu hỏi tương tự ở đây, đó chính là đấy, thì theo em ở đây thì refund, tôi sẽ hỏi một câu nhạy cảm, refund có khả năng đi tiếp không hay là như thế nào? Thì em cũng trả lời trực tiếp đấy. Thì Tùng TT có một cái chia sẻ ở đây, đó là Tùng TT lấy ra một cái ví dụ mà chúng ta biết đến, đó là Mixers Thái Lan. Mỹ Thái Lan. Tùng TT nói rằng nếu như mà để bây giờ mà refund thắng cả Made in Thái Lan nó rất là khó. Made in Thái Lan họ có một cái kỹ năng rất là siêu việt, đúng rồi, rất hoàn hảo, họ cực kỳ mạnh, gần như là họ không bị yếu, rồi họ không bị yếu ở bất kỳ một cái điểm nào cả. Đúng. Và có thể là Tùng TT bảo tôi là còn những cái đội khác thì đều mạnh hơn Made in Thái Lan này cả. Thì vâng, nói chung là tôi bị nghe cái câu đấy là hôm nay là tôi bị sợ. Nhưng mà với những game nhiều LOL hay là Dota hay là CSGO thì chúng ta có thể là thấy team này mạnh hơn, team kia yếu hơn thì thắng là điều dĩ nhiên thôi. Nhưng mà ở đây là game PUBG, cái game này thì em thấy chưa có một ai có thể đoán trước điều gì. Này còn là TPP nữa đúng không? Vậy. Và điển hình như cái việc mà đầu tiên Liquid họ thua ở vòng loại Bắc Mỹ, chẳng ai nghĩ là họ có thể góp mặt vào PGI mà thay vào đó sẽ là Fake Clan của quốc châu Âu. Nhưng mà bây giờ thì sao? Đó là Fake Clan không có tên trong danh sách của khu vực châu Âu, mà thay vào đó lại là Liquid. Đó, đấy là một cái lý do mà em nói là ở game PUBG này chúng ta không thể nói trước điều gì hết. Thôi bây giờ anh em mình làm cái kèo, gọi là anh em làm cái thi đua ở đây đi. Giờ chúng ta làm cái gọi là xanh dơn luôn. Được, nếu như mà ngày hôm nay mà refund không cạo tóc nhá, không cắt cái gì hết, không phải đuôi gì hết. Với anh thì cái việc kiểu cạo tóc hay là việc cắt một cái gì đấy nó rất là bình thường, nó quá là
Refund Gaming họ vô địch. Anh em quay clip cởi chuồng chạy quanh hồ. Mày làm không? Mày làm anh ở đây anh ngại gì luôn. Đồng ý, nếu mà ngày hôm nay mà hồ gì nhỉ? Hồ gì đâu vắng vắng quá, đừng có mang hồ Gươm. Hồ Hà Lê. Hồ Đền Lư. Không, đi hồ Đền Lư, hồ Đền Toàn. Mà nó nói như điên không nghỉ sự một giây. Anh nghĩ là hồ Hoàng Cầu là nó vừa miếng. Hoàng Cầu nó vừa miếng. Hoàng Cầu nó lại to, gần nhà. Nó lại gần nhà anh biết. Gần nhà anh biết là nó vắng. Đường trục chính. Thôi như này đi, nếu như mà ngày hôm nay Refund Gaming giành chức vô địch trong thể thức TVP, tôi với các bạn TT Hồ Hàm Lợn nha. Sẽ cởi chuồng chạy quanh Hồ Hàm Lợn. Mẹ các kiểu thêm quậy sợ kiểu mình cứ nói trước như này là dễ là phải clip cực kỳ luôn. Nhưng mà sai nhưng mà vâng, nói chung là không phải ngại gì các bạn, cùng lắm lên beat thôi, chứ còn cái việc ủng hộ Việt Nam đi thi đấu nó mới là số 1, anh em nhớ nhá. Anh em kiểu quay clip các thứ lại cái câu nói của bọn tôi. Nhưng mà chỉ tính là ngày hôm nay thôi nhá, không tính là những ngày sau đâu. Không sao em, kiểu gì mình ở đây nếu Refund vô địch thật mình làm thật luôn, không các bạn lại nghi ngờ lại cứu lừa ở đây. Được anh ơi, thật, chắc chắn với cả các bạn là như vậy. Và vâng, với cái việc như này thì tôi nghĩ rằng là anh em nếu như mà chúng ta hãy bằng một cái cách nào đó chúng ta sẽ cùng ủng hộ cho Refund thi đấu ngày hôm nay, bởi vì phải nói thật với các bạn là bác mệt chưa chứ cháu mệt rồi đấy. Bác chưa, cháu mệt cháu ngủ đi. Việc đó là việc cắt những trận đấu như thế này. Ví dụ như các bạn cắt những cái trận đấu ở trong nước chẳng hạn thì các bạn sẽ phải cắt một cách rất là công tâm, tức là tôi thì yêu quý tất cả mọi người. Nhưng cái việc ở đây khi mà một cái đội tuyển quốc gia họ đi ra nước ngoài thi đấu thì cái hình thức ủng hộ của chúng ta nó sẽ có một cái phần nào đấy đó là ưu tiên, và cụ thể ở đây là chính là Refund. Và rõ ràng thì thậm chí cả caster cũng sẽ biến thành viewer luôn, ủng hộ trực tiếp và bài hiểu lại cái gì hết. Nói chung là cứ đến cái team này thôi là bọn mình không cần quan tâm những cái team còn lại họ là team gì hết, các bạn hiểu không? Vâng, và như vậy thì tôi nghĩ rằng là bây giờ thì cũng chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong một cái ít phút nữa thôi, bởi vì trong cái thời gian sắp tới theo lịch của ban tổ chức chính xác là 11 giờ chúng ta sẽ bắt đầu game đấu đầu tiên, round đấu đầu tiên với thể thức TVP. Có lẽ bây giờ chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi một chút để cùng dành sức, chúng ta sẽ cùng chờ đợi một cái lượt đầu tiên để xem Refund Gaming thi đấu thế nào. Sao các bạn phím này bị giật điện ạ? Không biết. Phải. Let's go. Let's go nào Refund ơi. Ngủ đây. Ngủ á? Diếm chỗ anh ngủ ngon đi rồi anh ngủ. Diếm đang ngủ đâu mà. Bye bye. Anh thank you. 50 giây nữa. Sờ soạn cái gì? Không có cổ động viên Việt Nam à? Happy to be here, happy to see what these teams are able to bring. Let's go. In the game, that countdown is very familiar to you, ladies and gentlemen. A huge thank you for joining us here in the Mercedes-Benz Arena. A huge thank you to joining us around the world as well. 20 seconds remain before we have the opening ceremony here, live from Berlin, and you do not want to miss this. We have 20 teams. We have $2 million on the line as we get ready for PGI 2018. Ngoài bà Việt Nam đâu mà. Có quả chuối kìa. Từ từ anh xem xong á. Global Invitational for Berlin is underway. The European teams take to the skies for the first time on day one here.
Ok em xem nữa. Biết xem không mà xem. 机会来了，这个的话打掉最后的满载。虽然小明在圈内，但是没有能够抵挡顾存的最后一球。โดนบอกด้วยแล้วก็เป็นของที่จัดการไปแล้วนะวันไปใช้เป็นของรีฟันกันในเกมสุดท้ายนี้ Edge pushed up for the flank, and Waiting Kumukas looking for the revive. Never mind, he's going to get sprayed down in. Brazil. Já todo derruba. Aguilar pega dois. E o Lopez. We got another one. Person after person. He sees it. Oh my God. We're quick. Ok. Đức kìa. Đúng rồi. Sao không thấy refund Việt Nam đâu? Trời, không thấy refund luôn. Let's go. Guten Abend, Berlin. I'm player unknown, and it's my absolute Buồn ngủ quá, honor to be ngủ here đi. tonight to welcome you all here in the arena and everyone watching at home to the inaugural PUBG Global Invitational. This is a dream come true for me, and I can't wait to watch some of the best PUBG players in the world fight it out to be crowned global champions. So without further ado, let's get on to the battlegrounds. Anh không ngủ kìa. Anh đang xem mà. Có Pino. Có. Ngủ trước đi. Em ngủ ngon. Bye anh nhá. Không có PPU đâu, PPU chỉ đi xem thôi. PPU không đấu. Cứ thấy gái Tây xấu kiểu gì ấy. Gái Việt mới xinh. Gái châu Á xinh hơn gái Việt. À, xinh hơn gái châu Âu. Thôi đừng có kéo đàn nữa. Let's go. Anh biết Long Ca không anh? Đức Long Ca biết. Ở trong nhóm của Linh Ca thì sợ ma quá. Cẩn thận lại gặp ma. Này Long Ca thì nói làm gì? Nó nhảy dù kiểu giả tạo ấy. Bọn nó giến trong mới chơi.
sợ ma ra hù em chắc lúc đó chết tại chỗ quá. Con trai còn sợ ma nữa chịu. Em con gái á, tưởng con trai chứ. Rồi, my love. Em chào anh. Nào đấu đi nhanh lên. Hay da anh Hiếu à. Ngủ không được thế thì xem thôi. Gắt VL. Anh da đen này. Em con gái, đâu phải con trai đâu. Thế em tên gì mà lại là con gái? Anh tưởng em là con trai chứ. Không hiểu gì hết. Chào VK. Hư. Đấu nhanh đi trời. Chắc là sắp đấu ấy. Sắp đấu rồi. Ngủ đi. Chắc là gặp lối trục trặc gì đấy. PBG đấy. Anh mê này à? Không, anh chỉ cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam thôi. Ủa, đẹp thế. Rồi bắt đầu ấy. Game G. Rèfund Việt Nam đâu. Thảo rèfund. Anh cũng tự hào chứ. Trở lại đàn. Đậu.
Trời. Chắc là đang vào rồi. Chuẩn bị vào rồi. That's right, the final circle has fallen here as we get ready for Berlin PGI 2018. All of these 20 teams are championship caliber, and they're going to be fighting for the prize as well as the glory here, and to be called a world champion. Thôi em ngủ bay, ngủ đi. Victorious in their own region. My name's Kyle Lars. I'm going to be your host throughout the next few days, and to my left-hand side, the dynamic duo as we get things going here. We have Boogie and we have Avenger standing ready to attention, ready to break down all of these games that we're going to have unfold. What's important, of course, is that we're going to be going into our first game here in just a few moments' time, and I want to get your thoughts and picture a little bit as to what we may see. Gì cơ? We talked about contested drop points here. À, refund kìa, anh Độ kìa, Độ Messi kìa. Vừa nhìn thấy Độ xong. Is that something that could become a factor here at the very beginning, especially since we don't have that many rounds to be able to figure things out truly? As you said, we don't have that many rounds, which is a huge factor. If we have Vừa nhìn thấy anh Độ xong. Đấy, đây này. Đây này, trước mặt này. Áo đỏ kìa. Usually there's a few more, but they really have to consider if you're contested, if they've been contested in scrims, Trước mặt kìa. consider going somewhere else, or really fight for it the first game and make sure that you win, because you need to push them out. Exactly, and that's the point of having experience before the game days as well. It's those test plays when teams kind of decide where they're going to be going to drop. Of course, beforehand, we usually have in the PUBG scene, and of course I'm catering to the newer audience that doesn't know necessarily that much about how PUBG sports work. We have teams going to certain loot locations at the start of the game, as you well know the game. But sometimes there are going to be two teams that are going to be going for that same spot, right? So that's why we're having contested drops, and that's why we have. Ai đội tuyển Việt Nam kìa, nhìn thấy rồi. Trước mặt đấy. What team is going to be going where? Because as Refund trước mặt kìa, anh Độ rồi. in 8 games is not going to be enough time for you to fight it off, and losing one member early on is actually very decimating. I think most important thing though is as much as 8 games might be a short amount of time, it really comes down to who is going to be able to adapt in a quick period of time, in a short period of time here against them. We've seen things like this before in previous tournaments. IEM Katowice stands out very strongly where LGD slowly encroached on FaZe's area and then eventually pushed them completely out of military power. I mean, that is also a huge thing, because that's so important, because you don't want to take a fight. And FaZe knows that, they knew that, and also this is the first time these teams play against each other. So we're going to see teams that have been playing their routes, have been playing their areas. If you play a snipe, for the last half year, you know exactly where to play, you know exactly where to rotate, you know exactly down to the last second where you're looting, how fast it's going, when you need to rotate. And that's why they're keeping their areas, and they're kind of trying to innovate their drops and change strats from tournament to tournament, but also they want to keep those spots because they have they're perfected, you know, their rotations, their drops, everything, which is so important. It's also why they will fight for it. I want to talk to you guys about current gun meta. How do you see it at the moment? I know we're seeing a lot of machine guns and sprinklings of DMR and slight sniper rifle attacks beyond that. How do you feel the meta is currently for gun selection, to be able to go from earlier circles into later circles, etc.? What do you think? It depends a lot on the role that you're playing, because in PUBG, of course, as in any other esports, every kind of player on a team will have a certain role. For the support player, it doesn't necessarily matter much, but it is also imperative that he is able to come in. Có gái đẹp bên refund kìa. Có gái đẹp bên refund kìa. Is accustomed to the scar, for an example, then the support player is going to have to give his scar to the main fragger, and then he's going to have to play with perhaps the UMP that he's donated back from the actual fragger. Now, the SMGs are a powerful tool nowadays, of course, with the latest addition in the bullet velocity and, of course, the bullet damage. The SMGs have become more powerful, the DMRs have become that much more powerful, but then again, for DMRs, you're going to need scopes. So for teams that go, as you have mentioned, military zone, they're not going to have that scope, so for them, I think rifles are going to be the more powerful meta. I think we're at a point where we are extremely well balanced across all the guns, because you have a preferred gun you play, and there's not, in the previous batch we saw the M4 meta. Everybody played M4. You could even play 2 M4s, you know, put a 4X or 8X on it, and then have another one with a red dot or hollow on it for short range. But Không here soi we're nữa. actually seeing teams go with
vectors for close range, you know, scars and force preferred, whatever. But it also comes down to loot, because again, 20 teams, not much loot, and also you need to rotate early. We're going to see extremely early rotations coming out, you know, coming in with a level 1 helmet and a 1 vest, 60 bullets on a UMP and a pistol, that's it. They're going to be moving because they want that center location so early, because it's close to them or they have a good path to it. Yeah, for sure. It's very important to claim your locations, especially when it comes to what compounds you want to set up in. In this 20-team meta right now, if you get a good compound that you think is going to eventually shift towards proper central, you're sitting pretty there. Absolutely, and some teams actually Lông still đâu mà lông value dâu ấy. the scout meta, so to speak. Some teams will keep on looting and send one guy, perhaps with the faster vehicle that they have acquired at the moment in time, preferably, of course, a motorcycle, to take the most powerful circle in the middle of the circle. And that guy basically has to play the role of a puffer fish, so to speak. He will have to shoot both his guns if people come towards him. If he sees enemies coming in, he will have to shoot both his weapons to try and pretend that there are more players in that compound that are ready to defend. Of course, players know about this, and they will sometimes scout around, circle a few times around the block, see that there's only one guy, and then crash and burn pretty much the guys that stand. And aside from the scout meta, we've seen a lot of kind of teams change, well, not necessarily change, they've kind of used this for a long time, which is the 2-2 split in, say, the kind of mid-circles, especially to then control larger sets of area and then be able to potentially have safe spots in different locations to then move to where the circle may shift. I think that's why we see Liquid do so good. They send, you know, James Ibiza off to a very early rotation, 2-seater bike, 2 guys on the same bike, put themselves in a position where they know they can not just hold it down if it's a good position in the next circles, but also transition to and from. So they have a big area to scout. You know, if it goes west, they usually go on the Harry Potter Tower west of Gatka. A perfect transition. Right. That's where you usually overtake. And if there's only one guy there, they just take it because they're 2 versus 1 with stronger loot and possibly also more mechanically skilled. Yeah, that's a very powerful point to be in that actual the tower that you mentioned. We've seen Larson actually clutch it in a very tremendous play. I think it was GLL about 4 months ago that he was playing in. Really great clutch by Larson in that specific place. But yes, indeed, I do agree that 2+2s are powerful. And talking about Larson, WTSG actually have, I think, in my opinion, the smartest 2+2 rotations out there. Okay. They know how to defend, they know how far to stay away from each other, and they always have line of sight, which is indeed one of the key elements of doing a 2+2, because you don't want to put 2 people on one edge of the circle and then 2 people on the other edge. They won't be able to support each other, neither with information, neither with firepower. So these 2+2 have to be played smart. Definitely, and of course we've seen a lot of teams, once they drop in a certain location and a circle will pop, be it west, be it east, be it wherever, they like their own set compounds. The places that they go, time after time after time. We see that through a lot of teams with that. Yeah, I mean, on top of that, again, I want to go back to, this is the first time these teams play against each other. I'm 100% sure that these teams are not 100% prepared for where every team goes in the set circle. Say, just put 6 circles Bảo ngủ across the rồi map, còn then they know ra đây exactly nói what chuyện compound to nữa. take, but 19 other teams, that's not going to happen. So we're going to see clashes on compounds that we don't usually see. We're going to see clashes in Anh đây. rotations where they're going to be camped on rotation paths. We talked about north of Pochinki, huge transition path to the west and the east for teams coming there. Yeah. So I think we're going to see breaches in compounds, which you don't usually see. We're going to see contests in compounds where, because again, Mẹ Hiếu nói quá là chuẩn luôn. location where you transition to and from, but you also want to hold it down. So you want to go there again, and they're probably also prepared for, okay, if somebody there, what's the next step for it? Yeah, absolutely. The good part about these qualifiers is the fact that all these teams now have something to research on the other teams. And mind you, apart from playing, for sure they're going to be, they have done their research. Thế thì xem đây trò chuyện với anh này. Okay, this compound is definitely going to be taken by one of the teams. We know that they love to play here, so we will try to avoid it. Some of the teams have a higher adaptability, but of course all the teams have a preferred kind of compound to play in certain circles. However, I think some teams will perform a bit better. I'm thinking Liquid here specifically. They're pretty much good to go wherever you set them up, whether it's a hillside, whether it's a certain compound that you put them in. They're very good with new elements. They know how to work as a team. I feel like the communication in that team is down to a tad. Right? So I think they're going to be shining through, even if some of the other teams are going to be getting the prime locations, so to speak. I think they're going to be doing pretty well wherever they sit. Yeah, I want to ask you guys about how you approach a game number 1 in a tournament setting like this, because obviously we're on a huge stage here. Pressure could very easily be on for a lot of these teams that may not necessarily have been in this massive arena before in a LAN setting. In fact, not many of them at all have been in this kind of setting, because this is basically the first time here truly for PUBG in an arena quite like this.
how do you approach the first game? Do you approach it a little bit more cautious than you normally would, especially against some teams that you're not as well versed with, or do you just kind of play your own game? Hello bé rồng, vợ ta là Ma đây. The kind of regional meta go into play here, so we're going to see, North America, they're going to be very aggressive. They're going to be coming out on top of that from the beginning. I think we're going to see the regional kind of play. We have the Southeastern Asia, they're kind of take them all slow in the beginning, and then when you come further into the end, they go very aggressive third party. Mấy thằng nghiện game toàn là mấy thằng đẹp trai hơn thật. Every compound they go into and everything, so I think we're going to see, the regional meta come into the first game, and then slowly, as we come through the days, we're going to see adaptability to these 20 teams, how they play and how they counter that, how they breach the other teams. I have a theory in that regarding actually about this sort of specific thing, because we tend to see in championships time and time again certain teams that perform amazingly well in the first day, and I think a main element of that is because in the first day of any kind of tournament, teams usually fall back to a bit more cushiony, they're a bit of a safe side center strat, which means crashing in the center of the circle in the compound that is safest to defend from there, so that you have following circles as well. That's why edging teams that like to brawl, teams that are good, we call them sweeper teams, of course, because they're very good mid-game into sweeping their circles all the way around so that they get safe passes to the next one. I think that's why they get such a good point system, such a good point standing after the first day. After it, of course, all the teams are going to be watching the videos. They're going to realize, okay, maybe everybody's crashing, so it's a bit more viable to actually stay on the edge. And then the second day, usually you're going to see a bit more teams actually playing the edge Giống trap. con ma rồi. Seeing some of those teams that actually already play the edge trap kind of to a team. Rồi ma tưởng mình là bồ nó hả Is ấy. the team that drops around the Palms area from North America being Team Gate. Even when circles have gone down towards military, they're still very happy with staying on the edge of the circle on mainland, even though there's kind of like an 80% chance, 85, 90% chance of that circle shifting down to military. So there's still some viability in those edge traps. I mean, I think especially on first day, edge strats are superior. I think you need to change, you need to adapt kind of to that. I think on the first day, we're going to see teams that usually edge strat, they will prevail. And then on the next day, where teams realize that are many teams middle, that they can edge towards the later stages of the game, second circle, third circle even. So first day, I think we're going to see the edge teams do good. We're not going to see that many teams go on the edge because everybody wants to be in the middle. Even though being in the middle in the first shot is not as viable as it usually Vào rồi kìa, vào rồi, bắt đầu vào rồi. Yeah, and that's for a very, very good point. We have to mention this, and again, catering to the newer audience, is that the circle system that we have here isn't the same as the default one that we played on. So, of course, considering that the circle strength is much, much slower. Em ngủ ngon nha, Hương à, Diễm ơi. A lot of play on the edge. Absolutely. Let's talk about some of our teams, of course, though. This is now becoming in as seed number 1 from the CIF region. And they do have that feeling that Elaine is going to be playing along with them as well. But he certainly proved his mettle in that CIF region. Navi and a Vanguard look particularly fantastic in the CIF region. I mean, honestly, here in Navi, they're going to be a team coming out on top on the first day. They're an edging team. They come late to the later circles. Even if it's on top of them, we saw Eileen, even though he's a substitute, he did fantastic for them in the CIS qualifiers. He's a very good substitute for them. I feel like he fits in well. He's very communicative and very good for that. Oh, and another team getting a lot of response here from the crowd. Trung Quốc kìa. Hailing from Tàu China, Khựa. a team that has won their TPP round. I like it. I like it a lot. And overall, they performed extremely well in TPP, so they've got a great opportunity here in day number 1 and 2. Yeah, absolutely. 4AM performed great in TPP. They came in second to last in the FPP tournament. There goes that great support from China. You gotta love the crowd. The Chinese crowd is really great. But yeah, I do think they are gonna have much, much higher chances in these first 2 days of the TPP tournament. I love my. To say about the Mình tự FPP yêu side of mình. things, but then again, I love my. they're going to have to really adjust their strategy because they're a very aggressive team. They're a very vengeant team. If one of their players goes down, they don't necessarily play it on the safe side. They will go and try to attack even if they're at a disadvantage. Even if, as you said yourself, statistically, the more players you have into the later stages, they know that. They know if you have 4 players alive into the fourth circle, you have a higher chance, a much higher chance of winning the game. Absolutely. Another team that we've got coming in here. Sao không quay refund ba? We have CG and they actually have Quay Việt Nam đi nhanh lên. Their organization pretty much dominates the Japanese region. I mean, Chris Gaming, we have Windfall and Sanadu. Windfall, fantastic. Quay Việt Nam đi ba. Having great times in the military area. They're going to be, I think they're going to be in the military alone. Yeah. Some thought that Ghost went there, but they're going to be there alone. They're going to be
chilling there in that area, and they're going to be having good rotations from there. One of the big teams coming into this tournament for a lot of people is Genji Gold, with this team having propelled themselves all the way to the very top there, challenging Genji Black for a long time, but finally really taking that mantle off them. They're one of the big names coming into the tournament. And also, we have Simpson who played with Black previously. He played with them in Katowice, so he has a huge insight. Cái đó tùy theo, So if tùy they come em in thôi in a Mon ạ. fight in the end game, they will try to annihilate them, and they know exactly how to. And another team coming in from Korea, of course, we have Genji Black here as well. And overall, for a long, long time, they were the top of Korea, be it with KSV no title. Of course, OGN Interface was definitely always challenging up there while they were KSV no title. But Black, as it stands right now, came out second seeding in the Korean region, and they're looking here to perform. They're a bunch of veterans when it comes to the Korean team. They're veterans, but also they're back to their old 20 đội cơ mà. without getting to gold. They're back with Dramatic, and that's what they play with for Được a long kìa. time. That's what they've been good actually. That's what they're good at. So excited to see that. Refund kìa, refund kìa, refund kìa. It feels like I think it's a China number one, perhaps. One of the things that could be said. Representing Refund Gaming there as well. Thank you for joining us here. Everyone from across the world has joined us here in Berlin to see who is going to become a world Ai thấy champion, Refund not không? in PPP but also in FPP. And when it comes to the first game, we are ready to go, gentlemen. Game at number 1 here of PGI 2018. Let's over to the commentary team for game number 1. Thank you so much, and yeah, we are incredibly lucky to be doing this. This is an incredible opportunity Biết between these rồi, teams đi to ngủ finally đi. show us who really has what it takes when it matters. Their legacy starts today. That's the big part here for these teams. That's literally it. I mean, we've been here from the start. We've seen all the qualifiers across the world. We talked various teams. They're these best in the world. Are they best in the world? But really, we do have the best in the world. And now it all comes down to this. They have to fight it across 2 modes, TPP Good and man. FPP. We've seen variances, quite a lot of swings recently with, okay, you might be able to play this mode, Cháu chịu but nhé. can you play that mode? And it kind of all comes down together. All right, there might be an average one, but at the end of it, there can only be one. That's exactly what we're going to find out throughout the course of the next couple of days. And again, thank you to everyone turning up midweek. What is this incredible crowd? Berlin, you surprise me every single time I come here, but what a beautiful audience already. And I've got a surprising little thought that, you know, I thought maybe coming out here, Na'Vi might be the favourites, or maybe it might be Liquid. Maybe not. We have a couple of different teams coming in, getting a lot of support. So I'm loving seeing that, especially the 4 AM side. I'm liking seeing the crowd kind of getting behind them, getting loud. It's not even in game yet. Sao lại quay bọn Trung I Quốc mean, this is suốt what we thế? kind of see when we've been looking at, for example, I use FaZe and Liquid. We talk about these teams, we see them performing over in Europe. So, these are the best in the world. These are the guys that are playing at the top level. We don't see these other scenes. We don't see what they're doing behind the scene. I mean, we look at Korea, an example. They had 5 Pro Tours to get to this stop. 36 teams Là to như get thì through. I phải. mean, it's a bit of an era. 36 teams is massive. And you'd only look at the other regions and simply say, oh, of course they deserve to be here. They fought incredibly hard for it. But then you look at, as you said, the region out there, that was an incredibly grueling task. Yep. So no one can take it away from any of these teams making it to this point. To walk onto that stage is truly an honor. And I think we're going to find out how badly they want it. That's as much as you can say when it comes to this. All these teams are incredibly talented, skilled, tactical. They have the mechanical ability. But can they deliver on a big stage? We haven't talked about it. They didn't highlight it much on the desk. People get blooming nervous. Look at that crowd. Look at that audience. This isn't sitting at home anymore. This isn't just you in your bedroom. This is you with a big audience watching your every single move. There are a few teams that have literally qualified through one event. That was their first LAN event. They've qualified for a spot and now they're here. Like, it's talk about taking a bit of a jump up. All right, we've been in the, we've seen it through the old ages where you go to your little LAN events, you kind of build up the momentum, you get better and better through time. Some of these teams have quite literally gone, okay, we've won one qualifier and now we're sat there. Not bad. Playing for $1 million. Not bad at all. And Hades got away with it. Wasn't many predictions down there. Lâu quá trời, lâu. Slightly. He was being a kind man to start off the day. I won't be so kind. What do you? I don't think predictions are right. Let's kind of set the tone here. Yep. What do we think we're going to see coming into this, especially coming into the third-person perspective? Let's kind of keep that as like a little bit of an undertow here, that it will be slightly more adjusted than what we're used to seeing, at least in this side of the world. I mean, generally, we've been trying to assess as much as possible where teams could potentially be dropping, where they could potentially be fighting. Until this game actually gets going,
It's all theory. It's all up in the air. We don't really know. We can theorize and we can best predict. One thing that I think we have at least kind of got some common ground on is the Korean teams. They could be crashing into teams early on. When we look towards Novo, you know, we see Honey Badger Nation, who both ignorantly said, we ain't moving out of here. And then we look on the opposing side, Genji Black up in Không sao đâu. North George. We could have a few problems along the way. I definitely think to kind of answer what you said, Korea is something that we have to look at in terms of the performance that they've Không hiểu gì luôn. gold. When you've done 5 Pro Tours and you've come second at 3 of them, that sets a statement. It is. It's a big statement piece, and I think that's going to be a lot of that here. I think teams want to come out and make a statement. You want to get others not coming near your area, not using that area for rotations. You want to kind of put the fear of God in them, because you've got to get off to the blocks. You've got to start this one quick. Otherwise, teams will be looking at you like you might be the weak link. You're the way we get further ahead here. This is why we have to see these teams coming out the gates very early on looking good. I think Được this mà, is sao what không we được? said for a lot of the teams who aren't experienced on bigger stages or playing in tournaments anywhere near this caliber, that if you don't get that hot start, if you don't get that first kill, if you don't get that little bit of a good game at the beginning, you know, the loot that you want, you're going to not feel out the game. You're not going to be able to bound back. That's where the experience of Đang thinking, làm I kế feel, is kế a more ma đó. established team. You know what it's like to kind of brawl your way back in through the next couple of days if you get that bad start. I think the overarching, not necessarily a problem, but difference from other competitions is how many little games they are. You can't use certain ones as testers. Okay, we'll drop here, we'll see how it goes. Maybe we lose a player, maybe we don't, maybe we can carry on. Maybe we can try different things and, you know, kind of pull a phase, for example. Feel it out on day number 1. Look how well that went for phase. Yeah, a little bit unfortunate. And then day 2 and 3, pull it out the bag. You don't get that. With 8 games, it literally is cutthroat, do or die. You can't make any mistakes, because one mistake, one really bad game, putting you in 20th position, it just puts so much pressure throughout the next 2 days. Okay. Ông này không có tóc. Let's say let's just have a little go at this. Top 3. You pick any team to sit within that. Who are you thinking for today? You'd be wrong to not choose 4 AM. You know, when you look at what they've been doing, coming out of the China region. Again, 4 AM, we talk about good days, bad days. Oh, they are the completely polarizing ones at times. TPP, first position in the qualifier. God tier. Happy days. FPP, 19th. Puts a question mark in your head. It makes you wonder what's happened there. Anything can... You like a little phase of anything can happen? Anything, it's not excuse Sunday. me, any given Sunday, excuse me. The Scoots isn't here yet, alright, he's probably watching somewhere, and it is the infamous any given Sunday, but it does not only apply to Sundays, it feels, especially in this game. Things can go wrong. The difference made between good and great teams is the ability to recover and work with the hand you're dealt. That is what makes an incredible team at this game, and we have some sat right beside us, behind us there on that stage, preparing themselves, going through those final thoughts in their 13 tuổi head, thôi. just going through the motion of, okay, are we still doing this plan? Yes, yes. If they know what they're doing, they know their loot routes, they know the threats, they know what's at stake now. I think to answer your question further, I think definitely Liquid, you can't count them out regardless. These are old armor boys, they've been playing third person I'll give for you a while. Liquid. Just because it's third person, all these FPP players, you're just giving them more vision. Hey, look, we all played the third person. When this game first came out, that's all we were playing as well. It's a lot of fun, let's be honest. It was really It really is a lot of fun. Look, I'm not gonna, I've just said it on air. I can't even pretend I can be like low key. I don't play it. It is good fun. But the point is that who else is joining them? Because you've gone for the two gifts. So you're going to go for All right, you know what? I was going to say Genji Gold, but I'm going to say a Vanguard. See, I was going to go CIS on this one, and I think Martin said it well on the desk. He said that they're the ones to look out for. Na'Vi, of course, not with full roster, could be in a bit of a problem there. They don't have the kind of go-to look that we like to see them under. This could be the room for a Vanguard to really come out and do something quite nasty. I mean, we saw him at the CIS qualifier. It was first and Hay second à, chịu position. They were mà. trading shots left, right, and center. It was pretty wild. Like one day at the end of it, you'd have a Vanguard up in first position. Then the next, all of a sudden, it'd go back to Na'Vi. When they both didn't get first or second, they were both down the bottom of the board. So they kind of, it's really weird. It's really bizarre. Vâng, vừa rồi chúng ta vừa được theo dõi màn bình luận trước trận đấu của caster Pansy cũng như là The Sim. Pansy là một caster nữ khá là nổi tiếng ở trong cộng đồng FPS rồi. Tuy nhiên là do những cái bất đồng về ngôn ngữ, thế nên là một lần nữa thì Việt Dũng cũng như là Phùng Tùng xin gửi lời chào đến toàn thể các bạn đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và mình là caster Mimosa. Thì hôm nay chúng ta thể thấy là rất nhiều người đang mong chờ ở trên màn hình. Các bạn thấy là tên của hai caster đã rõ rồi, bên cạnh mình là anh Tùng đến T. Thì hôm nay anh Tùng có thể nhận xét nào về cái trận đấu đầu tiên này thì anh Tùng nghĩ nào? Vâng, xin chào các bạn. Trước khi thì đến với cả trận đấu đầu tiên ngày hôm nay thì mình xin phép gửi tặng cho các bạn một cái event nhỏ nhỏ. Mình là Tùng TT, như các bạn đã nhìn thấy ở trên
trên màn hình rồi. Thì nhân dịp ngày hôm nay rèfund thi đấu đi Đức thì cá nhân mình Tùng sẽ kết bạn 10 bạn ở trên Facebook. Các bạn hãy nhanh tay, các bạn tìm địa chỉ Facebook là Ngọc Phùng Tùng nha. Mình sẽ ấn xác nhận ngay khi các bạn ấn kết bạn. Vâng, đùa một chút như thế thôi. Thì trước khi đến với cả cái trận đấu ngày hôm nay thì đã có những cái thảo luận. Ngoài rèfund gaming ra thì chúng ta có những đội tuyển nào, thì đó thực sự là những câu hỏi tôi tin rằng rất là nhiều những cái bạn ở trên kênh các bạn vẫn đang rất là thắc mắc. Thì Tùng ở đây có thể giải thích cho các bạn cũng như là giới thiệu cho các bạn về những cái đội tuyển nằm trong top thi đấu ngày hôm nay để các bạn có thể là hiểu hơn. Theo em nghĩ thì ở khu vực châu Á, ở thể loại góc nhìn thứ ba thì chúng ta phải dè chừng là phuơng này, và cùng với đó là hai team Gen Z của Hàn Quốc. Phuơng là đội tuyển đến từ Trung Quốc mà trước đó nó góp mặt ở rất nhiều các giải đấu lớn trên thế giới rồi. Nhưng không phải là do họ bắn hay đúng không? Đó là do vòng loại Trung Quốc riêng thì họ bắn hay. Chào cháu. Vô địch vòng loại Trung Quốc. Nhưng mà cái cách chơi nó cũng không được thuyết phục cho lắm ấy. Cái cách chơi ở trong nước của họ thì nó thuyết phục, nhưng ra tới nước ngoài thì lại không. Bởi vì cụ thể thì nó sẽ là như thế nào? Cách bắn của người Trung Quốc thì trước giờ ở giải đấu Star Series thì cũng là một đội tuyển khác, nhưng mà các player họ cũng đều đến từ Trung Quốc, cái lối chơi của họ rất giống nhau, họ thường là bắn ở góc nhìn 3 trốn rất nhiều. Trong khi đó thì Gen Z thì rõ ràng là trước đó mình có xem những đội tuyển tham gia thi đấu của Gen Z Hàn Quốc hay thậm chí những buổi stream cá nhân của họ, mình để ý thấy là kỹ năng cá nhân của họ có lẽ vừa hơn chúng ta phải một bậc, ít nhất là một bậc. Bởi vì sao? Hàn Quốc là một trong những nước mà họ tham gia thi đấu thể loại góc nhìn thứ ba rất nhiều, những cái giải đấu trong nước của quốc nội họ cũng như vậy. Còn những team châu Âu mà mạnh chúng ta nhắc đến đó là Navi này, Avantgarde, Liquid, đó là 3 team. Còn một team nữa thì họ đang không góp mặt ở trong giải đấu này thì có lẽ chúng ta không nhắc thêm thì họ càng buồn. Đó là Fakeland. Fakeland bình thường thì chúng ta hay nhắc đến họ như kiểu là tứ trụ trong đúng vậy tại các cái giải đấu châu Âu đúng không? Đúng vậy, và đã có từng một bài phỏng vấn captain của team Liquid và hỏi bình luận viên đã từng hỏi là hiện tại bạn đánh giá những team nào mạnh nhất, thì captain của team Liquid nói thẳng ra là hiện tại ở trong PUBG có 4 team và họ sẽ luân phiên nhau vô địch và cũng luân phiên nhau đứng top đầu, đó chính là Fakeland, Liquid cùng với đó là Avantgarde và Navi. Navi đội tuyển ngày trước thì đó chính là một đội tuyển tên em nhớ không nhầm là Avantgarde, cũng chính là Avantgarde thì phải, sau đó họ đổi line up, Navi mua lại 3 thành viên. Và bây giờ thì Avantgarde họ cũng đã xây dựng một line up mới nhưng vẫn đang rất mạnh. Anh nghĩ ở đây chỉ là dăm ba cái mẹ kiểu phêm vớ vẩn, người ta kiểu truyền bá linh tinh thôi. Nhưng ngày hôm nay bảo gặp được rèfund thì đợi đến nào rồi. Nhưng mà thôi được rồi, khi mà chúng ta đang nói chuyện quá nhiều ở đây thì tôi nghĩ rằng game đấu đã được bắt đầu rồi. Và xin chào mừng các bạn, chúng ta sẽ cùng đến với game đấu đầu tiên, round đấu đầu tiên trong ngày thi đấu hôm nay. Full thể thức, đó là góc nhìn thứ 3. Và chúng ta sẽ cùng ngay lập tức đến với trận đấu ngày hôm nay thôi. Hãy cùng truyền lửa cho rèfund. Vâng, có bạn nào như mình hay không? Ngay từ khi chúng ta bắt đầu với game đấu này thì tất cả mọi thứ như da gà nổi hết lên rồi. Trên màn hình thì rèfund họ chủ động nhảy vào khu vực Servani. Chúng ta ngay lập tức đã nhìn thấy ở logo cũng như giải đấu lần này rồi. Trong khi đó thì ở khu vực cảng Zelopol sẽ là đội tuyển bên phía CGS cùng với đó là bên phía của team Gen Z ở Hàn Quốc cũng như vậy. Vâng, chúng ta quan tâm đến đội tuyển của chúng ta đang ở một cái nơi như nào, và tôi nghĩ rằng đây là một nơi khá an toàn. Tuy nhiên có một số những cái bất lợi ở đây, đó là cái vòng thì lại trở nên rất là quá đáng. Một cái vòng mà nó sẽ bo về hướng 4 giờ của bản đồ. Và nếu như ở đây các bạn có thể theo dõi bản đồ thì tôi nghĩ rằng rèfund trong cái quá trình nếu như mà họ lút xong muốn vào vòng nó cũng không phải là một cái câu chuyện đơn giản. Nếu như an toàn ở đây bắt buộc sẽ phải dùng sự di chuyển để đi xuống hướng. Thì bây giờ bên phía team Gen Z đang có những tình huống nổ súng đến từ vị trí của SK rồi. Vâng, SK đây là bên phía team Gen Z Gold. Chúng ta ở trong ngày thi đấu hôm nay sẽ hai đội tuyển của Gen Z đó là Gold và Black. Thì cả hai team này đều thuộc một tổ chức, đó chính là Gen Z. Thì rõ ràng cái tổ chức này họ có sự đầu tư và cực kỳ mạnh mẽ, và vừa xong họ đã có tình đối đầu của phuơng rồi. Nói thêm một chút về vòng bo đầu tiên này thì ở trong trận đấu này cái vòng bo nó lệch về tới 40% là nước, trong đó lệch một chút ra đảo nhỏ. Nhưng bình thường so với những cái vòng bo lệch hoàn toàn ra đảo lớn, các player họ sẽ ít có sự hay là ít phải chọn lựa nhiều hơn. Trong đó lệch ra đảo nhỏ rất nhiều player họ sẽ phải chọn lựa bây giờ phải sang khu vực đảo nhỏ hay đảo lớn. Còn trên màn hình của mình đang là vị trí ở Ibiza. Đây cũng chính là một trong những player thuộc bên phía biên chế của team Liquid. Vâng, một đội tuyển nghe logo thôi là thấy mạnh rồi đúng không? Nói chung là nhìn thấy cái tên này là tất cả mọi người đều phải sợ rồi. Nói chung thì kiểu chúng ta cũng không cần phải gọi là biết sâu quá về cái trình độ của những cái team này như nào. Chúng chỉ cần nhìn một cái tag name thôi, đó là những cái tag name như thế nào. Liquid, Navi, nghe thôi đã thấy đáng sợ rồi. Đúng rồi. Đây đều là những cái tổ chức mà họ có thành tích cực kỳ dày ở cả những cái game eSport lớn ở điểm hiện tại. Không nhá, em nói thế là em nói sai. Navi rất mạnh ở FPL nha.
Còn em nói chung ở đây là em bảo là Navi, mà ở trong eSports mạnh là em nói sai. Anh xin đính chính lại là em nói láo luôn đấy chứ không phải là nói sai. Mr. D cũng vô địch được một lần Navi, TI. CSGO rất Pino mạnh. kìa. Navi theo lời giới thiệu tại PUBG đang là vô địch thiên hạ, nhưng đừng xem Navi Dota 2. Và vâng, ok, quay trở lại đây. Ở đây rồi. Pino trên màn hình chúng ta vào thời điểm hiện tại Pino đang sử dụng chiếc xe Ghost Rider. Vâng, chính xác ở đây. Cái hành động của Pino hiện tại làm cho tôi nhớ về đó là con ngựa giò ở trong đế chế. Chính xác bây giờ Pino sẽ đóng một cái vai trò đó là đi scout trước map để cho đồng đội sẽ có những cái góc di chuyển an toàn hơn. Vâng, và chúng ta đang phải sử dụng clean feed của ban tổ chức nước ngoài gửi trực tiếp về, do đó tất cả mọi vấn đề về đường truyền thì do nhà mạng. Xoáy tí. Đúng, xoáy tí không sao hết. Và trên màn hình chúng ta đang là vị trí DJ Chip, và nhìn qua một chút thì DJ Chip đã có mình khẩu FLR đó AK-47 rồi, 3 phớt E. Còn ở đây vị trí Pino đang di chuyển ở khu vực gần bên phía ngoài đồng của vị trí Jagna ra. Polina thì cũng đã có được 2 phớt E của nó, 3 nước 15 bắn đét. Thì lượng item này thời điểm hiện tại có lẽ Pino sẽ đủ. Và với cái việc mà setting của PGI thì em nghĩ kể cả chúng ta lút dạo hay lút như thế nào vẫn sẽ an toàn cho các player chúng ta. Nói chung thì đã Sao? gọi là bắn đến cái tầm này rồi. Cháu đi ngủ bây giờ. Chúng đã là quý lắm rồi. Còn mong chờ cái gì nữa đây? Cái lối chơi của đội tuyển Việt Nam có vẻ như là họ vẫn áp dụng một cái lối chơi nó khá là quen thuộc. Chúng ta đã được nhìn thấy từ vòng loại khu vực sang đến vòng loại Đông Nam Á rồi. Đó chính là một người đi scout trước, người này cũng sẽ ở một cái vị trí nó khá là riêng biệt so với 3 người còn lại và tạo thành một cái thế mở góc bản đồ rất an toàn. Tuy nhiên đến với cái giải đấu này, Tùng TT cũng đã có những cái chia sẻ ở đây, đó là cái lối chơi nó rất mở. Mỗi khu vực, mỗi vùng miền nó sẽ đến với cái thể thức TPP này theo một kiểu chơi khác nhau. Như rèfund thì là như vậy. Những cái chia sẻ ở đây đến từ Tùng TT mà sẽ sử dụng 4 ông Trung Quốc chẳng hạn. Thì các bạn sẽ thấy một cái chương trình đó là 4 ông nhảy 4 góc bản đồ, và sau đó là tìm một khẩu súng duy nhất thôi, hầu im cho đến khi nào mà bo về phía nào thì tất cả sẽ dồn về phía đấy. Là cách đây 4 tháng. Thời điểm hiện tại thì và như mình đã nói rồi, những giải đấu của em thì em có thể được theo dõi rất nhiều, nhưng giải đấu ở Trung Quốc họ thường là khép kín. Tức là cách đây 4 tháng thì là họ xuống, họ nhặt một khẩu súng rồi họ trốn bốn người góc. Và bây giờ thì Pino đang đụng độ cùng các thành viên bên phía team nào đây? Không chỉ là biết là có đối thủ thôi, nhưng mà những cái vùng của Pino đang đi qua này, có METS, có Team Ghost, có Team CGW ở đây. Và bây giờ có vẻ như là Pino anh ấy chuẩn bị đi qua một vùng rất nguy hiểm, khi mà đó là cái họng súng đến từ các thành viên của CGW. Nhưng Pino đang lách ở trên khu vực đồi rồi. Anh ấy biết được đây là một nơi rất nguy hiểm, đã có những cái thông báo đầu tiên dành cho đồng đội của mình. Vâng, các bạn đang theo dõi ở PubStorm. Hiện tại ở Viking 4 thì cũng có thể là chúng ta để cho một tràng báo tay cũng như một trong những trang hú để có thể ủng hộ tất cả phải, chúng ta ngồi cạnh nhau là phải nắm tay nhau, nó như kiểu là kiểu trao niềm. Trời ơi, anh đây. Trời ơi, bị sao rồi? Tin vậy các bạn, đừng có ngại về giới tính. DJ Chip trong trận đấu này có vẻ không được em một chút tôi đâm đầu vào đá. Đây là một khu vực khá nguy hiểm trên bản đồ, nơi mà các thành viên rèfund họ lựa chọn di chuyển đến một cái đường quốc lộ chia rẽ ra 2 khu, và có vẻ như các thành viên của rèfund họ đang thầu toàn bộ khu này. Và đúng như nhận định ban đầu thì Liquid họ đã tìm được cho mình. Ngủ đi, Diếu ơi ngủ đi. Ở trên một diễn biến khác của ban thi đấu rồi. Trong đó rèfund thời điểm bây giờ họ đang di chuyển khá nhiều để vào vòng bo. Mèo Ú sẽ là người được giao trọng trách đi scout trước. Trong đó Pino đã tìm cho mình được một cái công trình cùng vị trí Fun Game rồi. Nhưng nhìn qua cái công trình này ở nó khá tù, rất tù. Có vẻ như là các thành viên của rèfund họ lựa chọn cái lối chơi lao vào một cái nơi nó khá là hiểm nguy. Và đây rồi, người đầu mương của chúng ta đó là Made Thái Lan ở rất là gần với các thành viên của rèfund, đang bị các thành viên của CGW bắn vào. Tôi thấy đây là một sự nguy hiểm, nhưng ngay lập tức thì Pino đã bắn ra vị trí CGW của Nhật rồi. Và em nghĩ thì khả năng cao chúng ta không cần phải lo vấn đề về Nhật, nhưng Made Thái Lan họ là một trong những team mạnh ở khu vực Đông Nam Á mà chúng ta cần phải dè chừng. Và điển hình như ở giải đấu Southeast Asia Champions Cup vòng Thái Lan thì chúng ta đã thấy rồi, Made in Thái Lan dù là ngày đầu tiên họ thi đấu không được tốt, nhưng ngày thứ hai họ thích thắng lúc nào thì thắng. Và bây giờ chúng ta đã có 8 phút thi đấu mà mới chỉ có 2 player phải nằm xuống thôi. Đúng vậy. Cái tính kịch tính nó trở nên nó quá hồi hộp ở trong cái trận đấu này. Tôi rất là quan tâm về những cái đội họ sẽ di chuyển về hướng của rèfund Gaming, và người cuối cùng đã xuất hiện rồi. DJ Chip đã đến khu vực của những người đồng đội của mình. Và ở đây có tới tận 3 team xuất
xuất hiện xung quanh các thành viên của rèfund gaming. Và bên phía rèfund họ chọn cho mình khu vực nhà cạnh, đây là vị trí của lâm tặc rồi, ở đây là vị trí nhà chung. Nếu mà ở thể loại góc nhìn nhất thì đây sẽ là một cái nhà đẹp, nhưng đây là thể loại góc nhìn thứ ba, đối thủ có thể nằm sau vào đất và nhìn được vào khu vực nhà của bên phía rèfund. Họ sẽ phải cực kỳ cẩn thận trong lối chơi của mình, không nên hở ra và nên sử dụng góc nhìn thứ ba nhiều hơn ở trong những trận đấu như thế này. Vẫn đang là màn hình của các thành viên bên phía rèfund, nhưng bên phía cánh trái của họ là đội tuyển của Made in Thái Lan. Và một lần nữa thì hai đại diện đến từ khu vực Đông Nam Á, họ đang ở rất gần nhau. Và một mình mèo ú di chuyển ra qua góc ngoài để có thể là nắm được thông tin cho đồng đội của mình. Đúng rồi, góc có vẻ như khá là an toàn. Trông như thế này rồi chúng ta cũng sẽ yên tâm được phần nào rồi. Ít nhất là trong 2 cho đến 3 cái vòng bo nữa thì các thành viên của rèfund với cái địa điểm này họ có thể tiến sâu vào những cái vòng trong an toàn thôi. Và nhắc lại một chút thì các bạn thấy là ở trong game đấu đầu tiên này thì chúng ta cũng như các player họ đi lút dạo khá là nhiều ở trên bản đồ. Và nếu mà họ di chuyển cũng ở trong trận đấu sau vòng bo lệch đi thì các thành viên phía rèfund họ sẽ phải tạo điều gì đó bất ngờ ở trong game đấu. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ thi đấu 4 game. Vâng, 4 game ở thể loại TFP và ngày mai sẽ là 4 game, tổng cộng sẽ là 8 game của cả 2 ngày. Vâng, thể thức nó cũng không khác gì cho lắm nếu như mà chúng ta so sánh với cả giải Đông Nam Á. Cứ mỗi mạng là được tính ở đây đó là 15 điểm. Là 15 điểm. Và vô địch sẽ giành được cho mình 500 điểm. Đúng vậy. Số điểm sẽ không khác gì so với chúng ta thi đấu ở vòng loại online ở khu vực Việt Nam cũng như là khu vực C tại Thái Lan. Còn bây giờ vị trí mèo ú chủ động di chuyển khu vực đỉnh đồi và có lẽ là mèo ú đang lấy cho mình lượng thông tin cần thiết, trong đó phân kem bắt đầu ép sang cánh phải, nhưng vị trí các thành viên bên phía rèfund khá là xa nhau. Có vẻ nên là cái lối chơi nó hơi bị đầu gấu quá thì đúng phải. vậy. Đầu tiên các thành viên của rèfund họ tụ lại khu này, check thật kỹ những khu vực xung quanh an toàn rồi đúng không? Bắt đầu là mở góc ra để có thể là nắm được nhiều cái khu vực đất ở đây hơn. Nhưng có phải là hay không khi mà chủ động ở đây? Tôi nghĩ rằng sẽ va chạm các thành viên của Made in Thái Lan sớm thôi. Hai cái nhà Wizard Tower, đó là cái nơi mà hai thành viên của Made in Thái Lan đang đứng trước mặt mèo ú ở đây. Liệu có phát hiện được ra cái điều gì không nhỉ? Em nghĩ là cái việc các thành viên phía rèfund họ đứng này hở lưng và hở vai khá nhiều, họ nên chọn vị trí an toàn hơn. Mèo ú có thể hợp lý hơn, thể di chuyển vào khu vùng trũng, sau đó cam ở dưới thì hợp lý hơn với cả so việc ở trên đỉnh đồi. Bên phía thì Made in Thái Lan ở ngay vòng loại của Southeast ở khu vực Thái Lan, các bạn thấy rồi là chúng ta bắn vào, họ bắn rất tốn, họ tốn ít đạn lắm. Người Tây họ chơi game tích cực dã man. Đúng vậy. Mình xem kiểu mấy anh em Đông Nam Á hay là Việt Nam chơi toàn chương trình tự hủy giết nhau thôi, nhưng mà chúng ta nhìn này 11 phút rồi vẫn chỉ có 2 người thôi và Esquila Lucia đã bị nhìn thấy bởi mèo ú ở đây rồi. Ở trong cái nhà Wizard Tower thứ hai, liệu sẽ có một cái tình huống bắn vào hay không khi mà đây mèo ú có 2 viên chưa trúng một viên nào cả. Đã phát hiện được ra cái hướng đạn bắn đến rồi. Esquelucia có lẽ là đã thông báo cho đồng đội của mình, các thành viên của METH ở đây họ đang mở một cái góc bản đồ ra rất là thông minh, không tụ hết tất cả mọi thành viên. Và ở trên kênh sẽ liên tục thả code cũng như là về cái code item đó, và cái code này sẽ là random nha các bạn, không có chính xác là item nào hết. Và chúng ta đang xem trực tiếp ở trên kênh 23 PUBG VN. Các bạn có thể subscribe cũng như là share kênh để có thể tiếp tục ủng hộ rèfund gaming cũng như là Studio 23 Creative. Rồi, nói chung là cái việc ở đây chúng ta có nhiều người xem, nó sẽ dẫn tới là cái nền eSports PUBG của chúng ta nói riêng sẽ được đẩy lên rất là cao. Anh em vào xem bật 2 tab lên xem, 4 tab đi. Và nếu mà phát triển hơn nữa thì bằng cách các bạn có thể follow Facebook của mình, đó là Chu Việt Dũng nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Mình không ngại đâu, các bạn có thể follow add friend. Hôm nay thì mình sẽ add random 50 bạn. Cây 3 đến từ AHQ vừa bị nốc rồi, đó là một tình huống sử dụng AK và dùng nét để kết liễu mạng của cây 3 ở đây đến từ Pola De Rúc. Ui, mấy ngày này tên hay nhỉ? Pola De Rúc. Đến từ không biết là nước nào nhỉ? Kiểu bảo sao tên cả các em dân tộc dã man nhỉ? Mình cũng nghĩ là kiểu còn bây giờ Anh Độ đến đây là kiểu dạng là kiểu dân tộc riêng rồi ấy, nhưng mà đến đây nó kiểu trao đổi văn hóa trước mặt của rèfund Pino chính là team God. Đây là một trong những team đánh giá có lẽ chỉ thua sau bên phía team Liquid ở khu vực Mỹ thôi. Đến từ Bắc Mỹ đúng không? Đúng vậy. Và team God này cũng là một trong những team cực kỳ mạnh. Đã nhìn thấy rồi Pino. Ngay lập tức là Pino đang nổ súng nhưng chưa trúng một viên nào cả, chỉ trúng được vào gờ cửa sổ thôi. Trong những diễn biến khác, map thi đấu Nine đã có được cho mình những mạng với kép TSG rồi. Đây là những team đến từ Bắc Mỹ bắn nhau với những team châu Âu. Vậy là chúng ta chưa những tình huống giao tranh nào sớm trong map thi đấu này. Anh em vẫn đang là 76 player còn sống. La Sen đã bị kết liễu bởi một trái net đến từ vị trí của Moshi. Tiếp tục là team TG đến từ khu vực Bắc Mỹ ở đây. Rất căng thẳng. 2 phút thi đấu mới có thêm 2 player phải nằm xuống thôi. Và có lẽ chúng ta sẽ cùng phải chờ đợi để xem. Và tôi đang rất là muốn theo dõi xem bây giờ bản đồ to, cái địa thế vòng cũng như là vị trí của các team đang như thế nào. Các thành viên của rèfund họ vẫn đang thủ ở xung quanh khu vực xưởng gỗ này thôi. Nó không quá
nhiều những cái player xung quanh, nhưng có vẻ như là các đội họ cũng đang tính đường để vào sâu trong vòng. Đúng vậy, và nếu mà chúng ta nhìn cái tổng quát hơn thì đây là cái khu vực rìa của, đây là vị trí Minta Power thì phải, rất gần Minta Power, em nhớ không nhầm. Vậy là Genji Gold vừa mất một thành viên rồi, chúng ta lại mất một đối thủ khá gần. Ở đây đang có những tình huống giao tranh và TMHMM một tình huống knock out và gạt giò luôn. Bây giờ liệu có không có một cái thành viên nào bên phía của Genji Gold ở gần ở trong cái tình huống đấy để có thể là cover cho Cheerleader cả. Và đây rồi, SK với một cái tình huống mà có vẻ như là cũng đã biết được cái vị trí đến từ bộ này, tên thì vãi lùa luẩn TRMMM, TRHMM. Anh chả hiểu tại sao có vẻ đặt tên như này nhỉ? Bởi vì đây là Hàn Quốc mà anh để có phải kiểu điển kiếp mấy ông này để tên rất dị nhá, phải bắt chước Việt Nam việc mình về cái việc đặt tên nghe nó còn dễ đầu. Thổ Nhĩ Kỳ mà anh biết đâu nó hợp với tên họ sao? Kiểu toàn code name và các bãi đài được nghe dễ hiểu chẳng hạn. DJ Chip, tao tên là Chip và tao là DJ, nghe nó dễ hiểu. Mình có dễ đùa đây rồi. Một thành viên của Timon TRHMM và bây giờ đang là những cái cú dòm ra ở đây. Loki ném ngay một trái nét ra nhưng mà ở đâu đó M4 đến từ ASQ đã bị nốc xuống đến từ đài rồi. Vâng, chỉ là những Avantgarde và Winner một tình huống trả đũa on kill thành công. Và ở trong map thi đấu vẫn đang còn 20 team, chúng ta phải cực kỳ cẩn thận và đúng như những diễn biến trận đấu chúng ta phán đoán rồi. Những trận đấu cực kỳ khó khăn và các player họ bắn rất cẩn thận trong ngày hôm nay. Vâng, các bạn trên kênh chat thì các bạn đừng có rời mắt khỏi màn hình vì sẽ có code random được thả ở đây thôi. Còn trong code ở đây thì cụ thể là một set PGI title. Thì vậy, theo tôi nhớ không nhầm là như thế. Code này sẽ được kích hoạt ở trên trang. Rồi. Vâng, các bạn thể theo dõi fanpage của 23 PUBG VN để có thể theo dõi cách kích hoạt code lần này. Và em nhớ không nhầm thì code đầu tiên có chữ Tùng TT, thế thôi. Đúng rồi, còn nếu như mà đây rồi, code đầu tiên. tiên Vậy là keyword của chúng ta là TT Tùng 01 đến TT Tùng 20, sao lại TT nhỉ? Tùng TT Tùng. Các bạn ơi, tí nữa các bạn lại đoán code sao là Mimosa Dũng mơ. Ôi trời ơi, thế cũng đoán được à? Phát cái vòng. Trời ơi, Rèfund ở một khu vực rìa vòng và liệu rằng họ có biết rằng ở rất gần mình đó là một cái thính được thả ra. Nhưng mà God ở cũng rất gần, như các bạn thấy ở trước Mèo đó. Ú đã nổ súng ra ở đây rồi. Có lẽ từ nãy giờ Mèo Ú vẫn nổ súng thôi. Và trước đó các bạn thấy là bên phía team Genji, thậm chí đồng đội họ bị bắn họ không dám cứu bởi vì đây là thể loại góc nhìn thứ 3, bạn không cần phải xuất hiện để có thể nhìn được đối phương. Và vẫn đang là tình huống mà vị trí ở đây DJ Chip di chuyển khu cánh trái để lấy cho mình thông tin cần thiết thôi. Tôi nghĩ rằng là cái lượng đồ ở trong thính ở trong cái meta hiện tại của PUBG nó rất là quan trọng. Vì chúng ta cũng biết rồi là cái mũ 3 bây giờ không thể nào mà nhặt được theo cách bình thường nữa. Cái việc sở hữu mũ 3 là một thứ nó rất quan trọng ở trong những cái việc giao tranh từ xa. Thế nên là ở đây hy vọng rằng các thành viên của Rèfund họ có thể lấy được cái thính này, kèm theo đó là team Liquid họ đã ăn đi qua. Vâng, Avantgarde vừa xong đã bị knock out bởi một người bên phía Chép. Chép cũng là một trong những đội tuyển là một tổ chức bắn FPS cực kỳ mạnh mẽ ở khu vực Úc. Và trước đó mình đã có theo dõi ở những giải đấu CSGO rồi, nhưng không hiểu ở trong giải đấu PUBG thì họ sẽ bắn như nào đây. Savage mất một người, EZ quay Lucia nằm xuống vào Godvi có cho mình được mạng Kurat bên phía team CGW. Những cái tên rất quen thuộc ở đây. Các bạn đã theo dõi LL của khu vực Trung Quốc có thể thấy là Godvi ngày trước đã từng tham gia thi đấu LL chuyên nghiệp cho team LGD. Toàn vua trò chơi nào. Đúng vậy. Và vừa xong trò gì cũng giỏi. Hạng thật. Genji thì có một pro player tham gia thi đấu Overwatch, em nhớ không nhầm. Và vừa xong thì vị trí của Rap bye bye. Xiaorong bên phía team OMG rồi. OMG cũng là một trong những đội tuyển cực kỳ mạnh mẽ của bên ở khu Trung Quốc. Trung Quốc có 3 team từng tham gia thi đấu ở nước ngoài, đó là team LGD này, team 4AM và OMG. Ông vừa nãy là OMG Xiaorong đúng không? Em biết Xiaorong rồi điều. Là gì? Tiểu Dục. Đúng mà. Vâng, Mick coi thấy hay rồi. Vâng, vậy là Mick coi knock out với trên Rennie rồi và Made in Thái Lan tham gia giao tranh. Còn đây Pino. Liệu có man không đây? Trước mặt Pino là vị trí ở này và ngay tức ca mà lộ vị trí Pino chưa này. Pino bị chém không? Pino đang sấy rồi. Pino một lần nữa sấy rồi. Không sao cả. Pino knock out vị trí vô sinh nhưng Pino không có thứ backup nào bên phía team Rèfund cả. Nhưng bây giờ sao đây? Fan kia knock out vị trí Grama. Bên phía team Genji Black cũng đang mất người. Và bây giờ Pino về là liệu tách có chủ động ép lên để có thể gạt giò cho Pino rồi đây. Rèfund họ đang đẩy lên nhưng đã có gạt giò vào Pino rồi. Chúng ta đã mất một người, trời ơi. Bây giờ các em sẽ đẩy lên. Đây là một cái góc đẩy lên không dễ một tí nào dành cho đội tuyển Rèfund. Nhưng tôi nghĩ rằng nói là cái việc bắn hay không ở đây nó có là chính xác thì tôi nghĩ là nên bắn. Bây giờ chúng ta đang dâng lên rồi. Nhưng mà trước đó em không hiểu lý do tại sao ở cái vòng loại Thái Lan lỗi. Không, nếu ở vòng loại Thái Lan kiểu là Rèfund họ bắn rất chi là kiểu có sự gắn kết đó là 4 player đi gần nhau. Nhưng ở vòng loại lần này họ lại tách biệt nhau. Vừa xong đó một tiếng Pino bị knock mà không có tiếng backup nào cả. Đó. Có thể nhận xét ở đây đó là một cái tình huống mà cái
Tôi nghĩ rằng đó là cái quyết định nó hơi vội một chút. Chúng ta có thể côn nếu như mà muốn ăn. Và sau cái tình huống côn nó khoảng độ tầm 2-3 giây thôi Pino có thể bắn. Nhưng mà cũng không thể kể đến đó là cái tình huống khi mà rút súng ra bắn của Pino, đó là cái tình huống sấy hơi lỗi trong giai đoạn đầu. Đúng vậy, và em nghĩ hợp lý nhất để Pino lên là người lấy thông tin, còn để cho vị trí Phan Kiem hay Mèo Ú đứng đằng sau bắn thì hợp lý hơn. Nếu đối phương ép ra thì Pino có thể nằm dưới và gạt giò đối phương đi qua mình. Đó như vậy là gì? Hơi lỗi một chút đến từ vị trí của Pino. Những cái may mắn của chúng ta hiện tại đó là cái vòng bo tiếp theo. Nó chỉ cách cái vòng bo hiện tại khoảng 100 mét mà thôi, 200 mét. Nhưng bây giờ bên phía thì Rèfund họ phải di chuyển qua được CGX bên và ở trong đó là Avanga, một đối thủ rất mạnh, rất mạnh. Avanga là một đối thủ đến từ CIS giống như là Navi. Đúng vậy. Và cái ví dụ ở đây các bạn thấy là trình độ những team châu họ lệch rất nhiều. Còn bây giờ Mèo Ú đang nhìn thấy đội tuyển CGX rồi. Vâng, có lẽ bây giờ và ngay lập tức này họ cũng đang ép lên đội hình các thành viên bên phía Rèfund và DJ Chip chủ động ngồi sau vực đá, có nên được trả ra, nhưng DJ Chip có lẽ lộ vị trí khi đối phương của mình có cho mình được cái gò đất. Phan Kiem thì đang xử lý ở sau gốc cây và bên phía Rèfund họ đã bị quay bởi rất nhiều đối phương. Có quá nhiều đội tuyển họ đang di chuyển lại trong khu vực này và team này sẽ là đối thủ đầu tiên của chúng ta khi mà DJ Chip mở góc ra đây. Anh ấy có được tầm nhìn, liệu có nhìn thấy được vị trí của Cam hay không? Đây là một góc rất nguy hiểm dành cho DJ Chip. Tại sao DJ Chip lại rời khỏi một cái khu vực có thể nấp được như là khu vực U nhà? Chúng ta mất DJ Chip ở đây rồi. Đó là một tình huống hơi vội vàng và hơi tự tin về cái kỹ năng cá nhân của mình. Ở góc nhìn thứ nhất thì đó vị trí DJ Chip là lợi thế, nhưng đây là góc nhìn thứ ba, đối phương sẽ nhìn thấy DJ Chip trước khi mà DJ Chip ở vị trí cao hơn. Và anh Chip anh ấy không ngờ được rằng cái lối chơi của đội tuyển này đó là stick cùng nhau. Đúng vậy. Họ đi một lúc 4 người đi ra thì đúng là cổ bắn hay bằng rời cũng không thể nào mà chịu được. Nếu mà có ai hiện tại đang ở Đức thì có thể nhắc cho các thành viên bên phía Rèfund hãy bắn bằng cái cách bắn mà họ đã vô địch ở giải khu vực châu Á, khu vực Đông Nam Á. Anh nghĩ rằng trong cái game đấu này Rèfund họ hơi rời rạc. Đúng, họ bị rời rạc nhau quá. Rời rạc là một cách hay để có thể nắm được nhiều thông tin. Nhưng khi chúng ta có được thông tin rồi thì chúng ta làm gì nó mới là một câu chuyện khác. Nhưng mà cái rời rạc đó nó sẽ hay nếu mà ở lại góc nhìn thứ nhất, còn đây là ở lại góc nhìn thứ ba, chúng ta có thể ở trong nhà mà nhìn ra ngoài được mà, đúng không? Nhưng tại sao thành viên bên phía Rèfund họ tiếp tục, nhưng mà không sao cả, mới là một game và chúng ta còn 7 game đấu nữa cơ. Không thì như đã nói, đây sẽ là một cái round mà chúng ta cần phải sử dụng để có thể là biết được chiến thuật nói chung của các đối thủ nào, cái lối bắn như thế nào để chúng ta có thể sửa nếu như mà chúng ta đã bị lầm lỡ về một cái suy nghĩ, một tư duy về chiến thuật. Vâng, ngay lập tức thì Phan Kiem không, đó vị trí Phan Kiem đã bị knock out bởi vô stick rồi, mà Mèo Ú sẽ di chuyển ra cứu đồng đội của mình ở quán này. Mèo Ú đi luôn. Mèo Ú bảo toàn tính mạng của mình rồi. Đó là cái lệnh được đưa ra bởi Funky ở đây và tạm biệt Funky. Bây giờ chúng ta chỉ còn một mình con mèo béo rồi. Và ở cái nơi tiếp theo Mèo Ú di chuyển đến, nó không thể có được một cái góc đẹp. Cái nơi rìa biển gần như là một cái nơi nó khá là tử thần và khu vực Minta Power sẽ là cái địa điểm mà Mèo Ú lựa chọn di chuyển vào trong này. Nhìn thấy được thính rồi, chắc chắn không nhặt. Đi Mèo Ú đang bị bắn rồi. Và sang team tình huống bị knock out vị trí xe rông, nhưng Mèo Ú tiếp tục di chuyển bằng xe máy. Ở góc nhìn thứ ba, Mèo Ú sẽ nằm xuống và trước mặt Mèo Ú là Liquid và cơ hội cho Mèo Ú gần như là không có một góc nào Mèo Ú có thể thủ được cả. Nhìn ở trong kia đông nhiều tiền. Tức thì Savage ở vị trí ở Sealand có cho mình mạng Mèo Ú và bên phía Rèfund họ dừng lại ở top 19. Hơi đáng tiếc một chút. Nhưng thực sự là cái vòng cái số chấm 10 ở trong vòng kìa, nó có đến 5.000 team không vậy? Cái việc vào vòng theo kiểu như thế chúng ta không có một cái thông tin gì cả và không tránh khỏi được. Nhưng chơi thôi, và chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi những cái diễn biến ở trong cái round đầu này để cùng chờ xem đó là chiến thuật của các đội, họ sẽ thi đấu như thế nào. Chúng ta sẽ cùng chờ một chút để có thể là lốt mà lại hình ảnh nó có thể là ok hơn một chút. Anh em đợi tí nha. Nói chung là trong trận đấu đầu tiên của chúng ta